Mẹ của Phùng Thiệu Phong tiết lộ lý do bà chọn Triệu Lệ Dĩnh làm con dâu. Buổi chiều hôm ấy, trong căn phòng khách ấm áp được trang trí bằng những bức ảnh gia đình lâu năm, mẹ của Phùng Thiệu Phong ngồi trước ống kính trong một buổi phỏng vấn hiếm hoi. Bà đã nhiều năm không xuất hiện trước công chúng, nhưng lần này bà đồng ý bởi vì có một câu chuyện bà muốn chia sẻ, một câu chuyện mà bà tin rằng đã đến lúc cần được nói ra, để giải đáp những tò mò, những tranh cãi và những thắc mắc bấy lâu xoay quanh gia đình nhỏ của con trai bà. Phóng viên nhẹ nhàng hỏi, thưa bác, điều gì khiến bác từng chọn Triệu Lệ Dĩnh làm con dâu? Khoảnh khắc đó, mẹ Phùng Thiệu Phong khẽ mỉm cười, ánh mắt bà dường như chìm vào dòng hồi ức xa xôi. Bà kể rằng lần đầu tiên gặp Triệu Lệ Dĩnh, bà vô cùng bất ngờ. Không phải vì cô nổi tiếng, không phải vì cô đẹp, mà vì con bé cúi đầu chào tôi 3 lần, mỗi lần đều trịnh trọng và lễ phép. Trong giới giải trí, sự lễ phép chân thành là điều hiếm, nhưng Lệ Dĩnh lại khiến bà cảm nhận rõ một điều, cô không cố tạo hình tượng đó, đơn giản là tính cách thật. Triệu Lệ Dĩnh ngồi cạnh Phùng Thiệu Phong hôm đó, nhỏ nhắn, giản dị và có chút ngại ngùng. Cô không nói nhiều, không cố gắng lấy lòng ai, nhưng sự chân thật lại toát lên trong từng hành động, rót trà, dọn đĩa, hỏi han sức khỏe và đặc biệt, không nhìn điện thoại một lần nào. Mẹ Phùng Thiệu Phong nói, tôi nhìn một người không phải bằng danh tiếng hay nhan sắc, tôi nhìn vào cái tâm. Trong nhiều năm quan sát Triệu Lệ Dĩnh, bà phát hiện một điều mà bà rất trân trọng, cô luôn dành sự chăm sóc đặc biệt cho gia đình, nhất là cha mẹ. Bà kể về lần Lệ Dĩnh bận quay phim suốt 3 tháng, nhưng vừa có 24 tiếng nghỉ giữa chừng, cô lập tức mua vé máy bay về quê chỉ để ăn với bố mẹ một bữa cơm chiều. Nó không phô trương, không khoe khoang, nó chỉ lặng lẽ làm bổn phận của một người con. Đối với người lớn tuổi như bà, chữ hiếu là nền tảng đạo đức quan trọng nhất, và Triệu Lệ Dĩnh, dù là minh tinh, vẫn giữ được điều này. Phùng Thiệu Phong xuất thân trong gia đình giàu có, nổi tiếng từ nhỏ, còn Triệu Lệ Dĩnh xuất thân bình thường, không học điện ảnh, không chống lưng, không tài nguyên. Mẹ Thiệu Phong từng hỏi, con có mặc cảm gì khi xuất phát điểm của mình thấp hơn? Triệu Lệ Dĩnh đáp, cháu không mặc cảm, cháu chỉ nghĩ phải cố gắng nhiều hơn để không phụ lòng những người yêu thương mình. Bà kể lại, câu nói ấy khiến tôi nể trọng nó. Một người phụ nữ biết mình không hoàn hảo nhưng dám phấn đấu, đó là người đáng để dựa vào. Một người mẹ có thể nhận ra hạnh phúc của con trai mình chỉ qua ánh mắt. Và mẹ của Phùng Thiệu Phong nói, từ lúc quen Lệ Dĩnh, thằng bé thay đổi rất nhiều. Nó chín chắn hơn, chăm chỉ hơn, biết nghĩ hơn. Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ khoe khoang về việc dạy dỗ Thiệu Phong, nhưng bà biết chính cô là người đã khiến anh trưởng thành. Bà còn nhớ có lần, Lệ Dĩnh nấu một bữa tối đơn giản khi bà đến thăm, canh gà, cá hấp, rau xào, một món tráng miệng tự làm, không cầu kỳ, không tiệc tùng, chỉ là những món ăn gia đình, nhưng khiến cả nhà cảm thấy ấm áp. Phùng Thiệu Phong hôm đó không rời mắt khỏi cô, và bà nhận ra tình yêu của con trai mình không phải nhất thời. Mẹ Thiệu Phong kể về một chi tiết nhỏ ít ai biết. Trong một buổi ghi hình, một nhân viên hậu trường bị trượt chân, làm rơi đồ đạc. Không ai để ý, mọi người bận chạy theo lịch trình. Chỉ có Triệu Lệ Dĩnh dừng lại, cúi xuống, giúp người đó nhặt từng món đồ. Không để người khác làm thay, không tỏ ra khó chịu. Bà nói, một người có thể cư xử tử tế với người yếu thế, đó là người mà tôi tin tưởng. Bà nhớ rõ thời điểm Triệu Lệ Dĩnh mang thai. Lệ Dĩnh vốn là người của công việc, nhưng khi biết mình có con, cô tạm dừng tất cả dự án, an tĩnh dưỡng thai, không phàn nàn, không than trách, không tìm cách giữ hào quang. Nó nói với tôi, cháu muốn con sinh ra khỏe mạnh, cháu không cần gì khác. Mẹ Thiệu Phong xúc động khi kể điều này. Tôi biết nó sẽ là một người mẹ tốt, và một người mẹ tốt thì luôn là một người vợ đáng quý. Hôn nhân nào cũng có biến cố, khi cặp đôi quyết định ly hôn, bà đau lòng. Nhưng trong suốt thời gian đó, Triệu Lệ Dĩnh không một lần nói xấu Phùng Thiệu Phong, không nói bóng gió, không tạo drama, không dùng truyền thông để gây áp lực. Bà nói, thời buổi này, ít ai giữ được sự đúng mực như vậy. Dù không còn là con dâu trên giấy tờ, nhưng trong lòng bà, nó vẫn là đứa con tôi quý trọng. Mẹ Phùng Thiệu Phong nhìn thẳng vào ống kính và nói chậm rãi, vì nó là người khiến trái tim tôi cảm thấy an yên, và khiến con trai tôi trở thành một người đàn ông tốt hơn. Bà ngừng một nhịp, rồi nói thêm, tôi không cần một cô con dâu hoàn hảo, tôi cần một người thật lòng thương con trai tôi, và tôi tin Lệ Dĩnh đã từng thương nó bằng cả trái tim. Cuối cùng, bà mỉm cười, nếu một ngày nào đó hai đứa muốn quay lại, tôi là người đầu tiên ủng hộ. Một buổi chiều mùa thu, khi bầu không khí Thượng Hải se lạnh nhưng vẫn ngập tràn ánh nắng vàng, chương trình talk show nổi tiếng, những người phụ nữ truyền cảm hứng, chính thức lên sóng. Nhân vật khách mời khiến cả giới giải trí chấn động. Mẹ của Phùng Thiệu Phong, người luôn kín tiếng, từ trước đến nay hiếm khi xuất hiện trước truyền thông. Thế nhưng hôm nay, bà xuất hiện với dáng vẻ vô cùng thanh lịch, áo len màu kem, chuỗi ngọc trai tinh tế và gương mặt hiền từ nhưng đầy khí chất của một người phụ nữ từng trải quyền lực và điềm đạm. Ngay khi chương trình bắt đầu, MC bất ngờ hỏi câu khiến fan Trung Việt giật mình. Bác có thể chia sẻ lý do vì sao bác từng nói, nếu sau này Phùng Thiệu Phong lấy ai cũng được, nhưng người khiến tôi hài lòng nhất vẫn là Triệu Lệ Dĩnh. Khán phòng lập tức im phăng phắc. Mẹ Phùng Thiệu Phong khẽ mỉm cười,
ánh mắt như chìm vào ký ức cũ, vì con bé là điều tốt đẹp nhất từng đến với con trai tôi. Câu nói ấy nhẹ nhàng nhưng như một tiếng sấm với khán giả truyền hình. Mẹ Phùng Thiệu Phong kể rằng lần đầu bà gặp Triệu Lệ Dĩnh là tại một bữa tiệc đoàn phim, khi cả hai còn chưa chính thức công khai hẹn hò. Bà nhớ rất rõ, ở trong phòng tiệc, ai cũng xúng xính váy áo, nói cười rộn ràng. Chỉ có con bé ấy mặc một chiếc váy trắng đơn giản, ngồi lặng lẽ ăn món canh nóng. Nó không biết tôi là mẹ Thiệu Phong. Tôi đến gần, nó lập tức đứng dậy, lễ phép cúi đầu chào, nụ cười chân thật vô cùng. Điều khiến bà bất ngờ nhất chính là Triệu Lệ Dĩnh không cố lấy lòng ai, không khoa trương, không tạo hình tượng. Cô ấy thân thiện và chân thành đến mức khiến người khác tự nhiên yêu quý. Bà nói, tôi nhìn vào mắt con bé, tôi biết nó là người sống thiện lương. Theo lời kể của mẹ Phùng Thiệu Phong, điều khiến bà nể phục Lệ Dĩnh nhất chính là xuất thân bình dị nhưng đầy nghị lực, không cha mẹ quyền lực, không nền tảng giàu có, không trường lớp chính quy. Tất cả những gì Triệu Lệ con trai tôi thay đổi. Nó biết nghĩ cho người khác hơn, biết trách nhiệm là gì, biết sự nghiệp không phải tất cả. Bà kể rằng Thiệu Phong từng là người bồng bột, hơi vô tư. Nhưng kể từ khi yêu Lệ Dĩnh, anh chăm chỉ hơn, anh biết tiết kiệm hơn, anh quan tâm gia đình nhiều hơn, và quan trọng nhất, anh biết cách yêu. Bà nở nụ cười hiền hòa, một người phụ nữ có thể khiến đàn ông tốt hơn đó chính là người nên trân trọng. Một câu chuyện chưa từng được công bố, năm ấy, ba của Phùng Thiệu Phong phải nhập viện vì vấn đề tim mạch. Khi biết tin, Triệu Lệ Dĩnh bỏ toàn bộ lịch trình, bay thẳng đến bệnh viện, không màng truyền thông, không để ai biết. Bà kể trong xúc động, Lệ Dĩnh đến viện, mua cháo nóng, kê lại gối, ngồi nắm tay bố Thiệu Phong. Nó chỉ nói một câu, bác đừng lo, bọn con sẽ luôn ở bên bác. Ông Phùng vốn là người nghiêm khắc và ít biểu lộ cảm xúc đã bật khóc. Đó là khoảnh khắc gia đình họ chấp nhận cô hoàn toàn. MC hỏi một câu tế nhị, thế còn giai đoạn hai người chia tay, bác có tiếc không? Mẹ anh im lặng vài giây, rồi bà nói chậm rãi, trên đời này, không có ai là hoàn hảo, cũng không có cuộc hôn nhân nào không trải qua sóng gió. Nhưng tôi chưa từng trách Lệ Dĩnh, dù họ có thế nào, trong mắt tôi, con bé vẫn là một người đáng quý. Nhiều khán giả xem đến đây đã bật khóc. Trước khi chương trình kết thúc, MC đặt câu hỏi quan trọng nhất, vậy, rốt cuộc lý do lớn nhất khiến bác chọn Triệu Lệ Dĩnh làm con dâu là gì? Bà Phùng nhìn thẳng vào camera, đôi mắt tràn đầy sự chân thành. Vì nó làm cho con trai tôi hạnh phúc, vì nó là người tử tế, vì trái tim nó đẹp hơn bất kỳ điều gì ánh hào quang có thể mang lại. Một câu trả lời đơn giản nhưng khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Ngay tối hôm đó, Phùng Thiệu Phong đăng một dòng trạng thái đầy ẩn ý, cảm ơn mẹ đã nói ra điều con luôn muốn nói. Triệu Lệ Dĩnh im lặng, nhưng chỉ thả một icon trái tim dưới bài viết của mẹ Phùng. Cộng đồng mạng lập tức dậy sóng, fan đồng loạt để lại bình luận, bác gái dễ thương quá, con dâu vàng của nhà họ Phùng chỉ có thể là Triệu Lệ Dĩnh, mùi tái hợp đâu đây. Mẹ Phùng Thiệu Phong kết thúc buổi talk show bằng một câu khiến khán giả nghẹn ngào, tôi chỉ mong những người thương nhau sẽ tìm được đường quay lại bên nhau. Câu nói ấy khiến mạng xã hội Weibo suýt sập vì lượng tìm kiếm tăng vọt. Đối với người hâm mộ, đó không chỉ là lời của một người mẹ mà là lời chúc phúc, sự công nhận và niềm hy vọng cho một cặp đôi từng là biểu tượng của tình yêu.